Quyển 1. Bộ Di Lạc Phụ Nữ Tâm Kinh. Lời yêu cầu của thầy Vô Danh Thị. Các vị phụ nữ trước khi nghe kinh nên ăn chay tịnh, mặc đồ trắng ngà trắng xám cho phù hợp theo dòng điển kinh của Bạch Văn Kỳ chiếu xuống, thanh nhẹ và trinh sáng tâm hồn. Kinh Vô Tự của thầy Vô Danh Thị chuyển lưng từ tâm kinh của Lôi Âm Tự và ở Hàn Lâm Viện Học của Trời Ngọc Hoàng Thượng Đế. Nó là chất xám của thần tiên thánh Phật gom lại, đưa xuống trần gian, giúp cho thần mạnh về trí tuệ, giúp cho chư thánh mạnh về tiềm năng, giúp cho chư vị Bồ Tát tiên mạnh về quyền năng thượng võ, giúp cho chư vị thánh Phật, Tỳ Kheo Phật, A La Hán Phật và Bồ Tát Phật thành chánh quả trên quả tinh cầu. Cho những vị phụ nữ tu đắc Phật kỳ ba là nhờ 12 bộ tâm kinh của phụ nữ do Phật Di Lạc truyền xuống. Nên hàng phụ nữ hãy tịnh tâm nghe đây, để trí tuệ tâm mạnh như thần, sáng như thánh, và lòng ta được sướng như tiên, và tu trở về một vị thánh Phật hiền như Phật. Nó giúp mình thâu lại chất xám của thần tiên ở trên mình, để trở thành tâm kinh của Đức Phật trong tâm hồn của các hàng phụ nữ đắc Phật đắc đạo trong kỷ nguyên Di Lạc kỳ ba. Cái cao quý trong lòng người phụ nữ là sự trinh sáng. Một tấm lòng nhân có độ lượng, biết bố thí và hiến yêu. Có một cái đức mỹ ái hòa nhu, như tu thăng để thành hàng phụ nữ trí tuệ. Nhà có đạo phò trồng làm định gia phong, nước có đạo thờ chồng chung hiếu tiết độ. Giữa xã hội biết có tầm nhìn để trở thành một vị Quan Âm thứ nhì cứu thế. Lòng bác ái dâng chén cơm, linh cảm đến kẻ thiếu đói, dâng sự bình tâm cho những kẻ thiếu si tư. Hái qua lòng dâng cho hàng tu đạo để chi ái. Lòng người phụ nữ có vị tha tình hằng của mình, để cho nước được tài thần phù trợ quốc gia. Cho gia được thiền sư, cho con mình thành bậc học sĩ là nhờ đức vị tha của bà mẹ. Như bà mẹ trời thứ nhì, ban khí xưng vào tâm hồn cho những đứa con yêu nước lớn mạnh. Dòng sữa lành của bà mẹ Việt Nam, bà vợ Việt Nam và bà chị Việt Nam, và những người phụ nữ Việt Nam nuôi sống trái tim trí tuệ của quốc dân Việt Nam, đang nằm trên lãnh vực yêu dân ái quốc. Có tình yêu nào trinh sáng và cao quý hơn tình tâm kinh của lòng mẹ đã yêu nước thương con? Ở trong tâm hồn của những người phụ nữ Việt Nam đã từng tu thăng và thiền định vì ái quốc, học Phật hiến yêu vì yêu dân, tha thù để đắc thành chánh quả vì đạo lớn mà họ muốn làm tròn. Như nhìn một danh tướng phải thắng vạn quân, một chân tu phải có lòng tha vạn thù để mình thành Phật. Vì vậy, đạo tha thù của phụ nữ là một công đức đại thừa, để sự vị tha của vạn thù trong lòng người phụ nữ để trở thành nữ Bồ Tát của nước Việt Nam, mới thành chánh quả trong kỷ nguyên Di Lạc hiến yêu, lập tâm kinh cho hàng phụ nữ ái quốc chi dân tu hành đắc đạo.
Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô Di Lạc Dương Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính bái Thầy Vô Danh Thị. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Tình mẹ quê hương, có người bảo ta người đàn bà yếu đuối, không làm được gì cho làng nước quốc gia. Ta trả lời rằng Việt Nam ta có rất nhiều hiền phụ, may áo cho chồng nơi giá lạnh biên cương, lấy sữa nuôi con bằng dòng triều lưu tâm thức, nuôi lớn con hiền với lòng từ mẫu bao la. Ôm ấp khối tình chung, dù lạnh lòng không ngại, giá bút giữa đông hàng vẫn giữ vẹn thủy chung. Áo ngoại quần bô, lòng chứa tình yêu lớn, nắng háp má hồng trung chính nội tâm. Thế giới ta đi qua chỉ một người mẹ Việt, một sống cao vời trong gia đạo phương Nam. Lưng cõng con thơ, hai tay cút rẫy, trong nắng vươn mình một sinh lực tình thương. Đứng giữa đồng quang mồ hôi ướt cả, nhưng lòng dặn lòng khoi sắn nuôi con. Đức tánh thanh cao, cảnh khổ nghèo khó đổi, vẹn nghĩa với gia đình trung thủy tự nhiên. Hạnh cao quý chỉ có bà mẹ Việt, trải hết tấm lòng chịu khổ vẫn cam. Mẹ của ta là Việt Nam chung khối, mẹ của ta đã dày công nuôi con lớn, bà mẹ với tấm lòng đạo đức tha nhân. Bà từng trải nắng sương không biết ngại, bà từng yêu khó khăn trong nhẫn nại, để nuôi con hiền ăn học thành tài. Đừng có bảo mẹ Việt Nam quê mùa dốt nát, bà đã hy sinh trọn đời để con ăn học cao minh. Tắt đất ngọn sao, nhờ đây ta khôn lớn, giếng nước làng quê nhờ đó nuôi thân. Bà xuống đồng cày sâu cốt cạn, mong từng hạt lúa vàng giúp ích quốc gia. Nếu không có mẹ hy sinh, hôm nay ta không thành đạt. Nếu không có bà sanh ta, mượn đâu để kết thân. Vì vậy, ta quý mẹ ta như dòng lịch sử, ta yêu mẹ ta như tấm thiên tình, ta kính mẹ ta tấm gương hiền phụ, ta ôm trọn vào lòng nhắn nhủ để thương. Ta biết mẹ ta không có văn chương, nên không nói hết nỗi lòng. Ta biết mẹ ta yên lòng khi thấy con đã thành nhân khôn lớn. Dù ta có trở thành thánh nhân hiền sĩ, ta vẫn yêu quý mẹ mình trong tim óc làm con. Vì lẽ đó, ta rèn mình không biết mỏi, để cho mẹ vừa lòng khi đọc văn thanh. Nếu không có ruộng sâu, ta nhờ đâu không lớn. Nếu không có sông hồ, ta lấy đâu để sanh nhai. Ta quý mẹ ta bán rau nuôi con dại, ta quý lúc bà về ly chè nho nhỏ cho con. Bà nhìn ta không nói một lời mà âu yếm, ta ôm mẹ vào lòng như sưởi ấm tình quê. Bà bảo con cưng mồ hôi ướt gà, bà bảo lấy đồ để tắm đi con. Sương nắng ruộng nương mẹ ta từng trải, cây đắng khổ nghèo mẹ ta từng chịu. Ta không nghe bà than ra một lời trong đời sống, ánh mắt của bà đã trả lời ta. Nay ta hiểu ra tình mẹ rất bao la, nhưng mẹ ta đã già, đi rồi thì phải. Tóc bạc mái đầu, da đã sậm đi. Một lần về thăm quê, ta đứng nhìn mẹ, dòng lệ bà tuôn dài ôm lấy con thơ. Ta biết nói gì đây những ngày xa mẹ, ta không nói nên lời lệ trổ quên mi.
ta muốn kêu to và la hét cho thật lớn, nhưng ta nghẹn ngào đón nhận tình quê. Ta đứng nhìn mẹ ôm chầm rồi khóc, con tôi đây rồi chính nó mẹ sanh. Giữa lúc này lòng ta như sống lại, như thở ban đầu mẹ mới thai sanh. Ta đứng lặng yên cho lòng vơi bớt một khối tình mẹ cho cả trong ta. Bà khóc vì yêu buông lời thổn thức, con mẹ đã về, con mẹ phải không con. Người ngắm cảnh đau lòng nên xế dạ, ta mang nặng khối tình khó hở ra môi. Đứng để cảm thông nguồn yêu thương của mẹ, đứng để đón nhận sự xa cách quê hương, đứng để chịu đựng những gì cao thượng, đứng để chọn lòng với đấng tình thương. Ai biết cho chăng tình mẹ quê hương mang nặng, ai tỏ tơ lòng trong năm tháng xa quê. Mẹ quê hỡi tâm hồn con gửi trọn, một thiên tình trong sáng thanh cao. Có tình thương quê mẹ đồng bào, có cảm tính lòng nhân cao cả. Mẹ yêu quý tình con luôn kính, thương mà không dám nói ra lời. Sợ đau lòng người mẹ sanh tôi, đành im lặng với lòng chấp nhận. Ngày tháng trôi qua, lòng luôn quý mẹ, thương quý tràn đầy tâm thức của mẹ tôi. Dù nói bao nhiêu cũng không đầy, không đủ, một tấm lòng hiền quý kính trong tôi. Một người mẹ hay muôn ngàn người mẹ, một ân tình hay thông cảm in sâu, đều gói trọn trong tình yêu của mẹ. Mẹ cho tôi thành người nuôi lớn chính tôi. Người mẹ Việt khôn tình đã trải, như dải ngân hà đêm vắng nhìn con. Phật mẫu giảng về đức lớn của người phụ nữ. Con thấy mẹ rồi con thơ làm mẹ, hạnh mẫu từ con lại thơ sinh. Đạo điểm tô đức lớn con hành, và dùng đạo dưỡng sanh tế thế. Ai không lớn cũng ăn sâu tình mẹ, ai trưởng thành không thấy mẹ độ tha. Đời này nói qua, kiếp sau truyền tụng. Đạo của các con hiền bao giờ dứt trách nhiệm thiêng liêng. Đức bao dung con chịu sống nhẫn hòa, tình cao quý con thay trời hành độ. Nay con tu pháp tăng đời Di Lạc, mẹ ban hành con pháp tái cung tiên. Đời hạ sanh chân thánh đức nhu hiền, con vào học nhắc nguyên về cầu mẹ. Lời thánh ngôn chân truyền cơ mạc hà, pháp của trời tái kiếp độ nữ nhi. Con ráng làm tiên nữ thực thi, về cung mẫu triều nguyên ngũ khí. Tâm minh đủ lý, tỏ sáng quyền cơ. Các con hiền khổ học trong nhân, mẹ chỉ dạy đường chân nẻo thật. Mẹ dạy sự hy sinh của người phụ nữ, đức chính nhân của người phụ nữ đảm đang, đạo chính hành của người phụ nữ dung hành. Người phụ nữ hy sinh lời nói dư thừa để dưỡng đức hạnh cao quý của chính thân. Nói chỗ công tâm, nói lời dưỡng đức. Trong gia đạo nghe lời công lý được tỏ sáng, nghe lời nói độ lượng lại được bao dung. Nghe lời thanh nhã thì dịu mát lòng, nghe lời minh cảm trên thần dưới hòa. Nghe lời công tâm sống có mật thước, nghe lời âu yếm chiều mến quý thương. Chồng nghe được lời nói hay tỉnh say mộng thế, con nghe lời âu yếm dễ dạy vâng lời. Cha mẹ nghe lời hiếu nghĩa thì được an dạ, bạn bè nghe được lời nói dung hòa chi kỷ bên nhau.
Một lời nói con minh lòng người thiên hạ, một lời nói con tiến đức cho chồng, một lời nói con làm nên sự nghiệp, một lời nói con xỏ bỏ hận thù. Nói đúng nghe thanh như uống dòng sữa ngọt, nói êm dịu cho chồng mát chí thêm thương. Đạo có lời nói tỉnh được người mê, đức có lời nói dung hòa độ lượng, nhân có lời nói kết bạn giao tình. Người khéo nói làm khôn trí tệ, người không nói làm sáng lương tâm. Người biết nói làm vừa lòng thăng hữu, người biết sử dụng lời nói để an lòng thiên hạ. Lời nói của bậc phu nhân giúp chồng an định quốc gia, như quân sư cùng nhau tâm sự, chia gánh cho chồng an quốc tề gia. Nhẫn nại giữa ba quân cho chồng nở mặt, an ủi lúc thất thời cho chồng trao tâm sự. Thanh nhã lúc hưng vinh cho chồng tao nhã, nhịn nhục lúc công đường cho tỏ sáng lòng trung. Biết lý khai minh gìn lòng không tổn đức, biết tình giao hữu tích phước cho nhau. Trên không hăng bua để lời minh chánh, dưới biết dung hòa ban cái hồng ăn. Kẻ dưới mến nhân phò trung báo nghĩa, người trên biết nể lấy lễ kính nhường. Một lời hơn không buông ra để giữ tròn khuôn phép, một lời giận không nói để giữ chỗ giao tình. Bậc đứng trên người phải cao minh thông thái, khung hạnh đủ đầy nhân phục người theo. Lời nói hay con đúng lúc tỉnh kể thích thời, lời nói nghĩa tương hiệp muôn ngàn cảm tính. Đó là hàng phụ nữ biết thời để dụng lời nói cao minh. Nhu ti yếu nó lại dịu lòng thiên hạ, trương ti dũng nhưng nó thô thiển vụng về. Lời nói giác tỉnh thức người mê, lời nói chánh nghĩa tỉnh lòng phụ mẫu. Lời nói mật thước tỉnh đứa hai lòng, lời nói khôn phép vừa lòng phu phụ. Vợ tao nhã theo chồng khai chánh đức, lấy lòng nhân mà thức tâm chồng. Lời nói hay giúp ích tương công, cho gia đạo trong ngòi xuôi thuận. Đạo lý ấy đàn bà con áp dụng, tiên đạo nhà hòa thuận bốn phương. Ban ra đi tao nhã phố phường, được lời đẹp người thương kể quý. Ngọc nhờ dồi mà thanh sáng lạ, lời hay nhờ trí tệ cao thanh. Biết trao rồi sự thế rất lành, đạo trong các lời thanh áp dụng. Là phụ nữ giữa hàng đại chúng, con luyện rèn thành bậc tòng phu. Lời chánh liêm mực thước khung phù, lời minh đạo hàng tu giải thoát. Hãy ban ra như dòng sữa ngọt, mát thanh tâm cho khách giao kề. Hạnh phúc đầy trong đạo phu thê, và sự thế rất tinh khuyết. Sức không mạnh nhưng lời minh triết, lời thanh cao thấu triệt xa vời. Như châu lòng kết lại thành lời, như hoa nở giữa trời khoe sắc. Hãy nói lên lời chân thật nhất, thành một nền hiếu học cho chung. Tỏ mùi hương hiền đức đi cùng, thành bản nhạc hò trong đại khối. Lời nói của hàng phu nhân các con nên thận trọng, vì lịch sử ghi vào cho hậu học sử lưu. Một cô gái thường nói lỡ một lời, không tác hại chi ai, có hại chẳng qua là vinh dự của một người. Còn lời nói của hàng phu nhân tác hại tới quốc gia trọng đại, tác hại tới danh dự của một nước nhà. Cho nên người phụ nữ đến đây phải nhớ, cẩn trong để phòng nơi sơ xích, thận ngòi cho gia giáo lưu thông. Nói giữa đông người phải dụng chí công, nói nơi khuê phòng
phải nhìn hạnh đức. Bởi vì vách có tai, trong nhà người có chức, tình có ngây gian trong chỗ công hầu. Chỉ có kẻ mê cho đó là chốn cung lầu, ta bảo nó là tường thành rối ốc. Danh vang tột phẩm, lòng lạnh biết bao, lực công bằng cho kẻ sống cao. Như núi lớn chứa nhiều băng tuyết, tai nghe như tường theo kề mạch, mắt ngó như cùng khắp nhìn vào. Hiểu cho sâu cẩn thận xả giao, đừng yếu dạ với người thân chủ. Cách xử thế, kể đến cho của, tất họ có kế kèm theo. Người đến văn hòa, tất có lòng tính toán. Trong cái lợi có đi theo cái hại nối nhau, trong cái lợi có đi theo cái mưu tính kế tới. Chớ chẳng có mấy ai tốt bụng thật lòng. Người xưa thấy lợi lớn, không tham là hiểu chỗ hại này, nên họ không có công không nhận thưởng, để tránh sự phiền phức về sau đó các con. Kẻ cầu danh thấy lộc như lửa đốt con thiêu thân, biết chết mà họ giận không từ nan. Kẻ cầu chức phận thấy lợi mà tranh đoạt, chứ không nghĩ đến mưu dày kế độc của tha nhân. Cho nên bậc hiền phụ các con học, để biết đâu là lợi hại, biết đâu là nên hư thành bại, để giúp chồng thành định quốc an bang. Người phụ nữ không giúp chồng bằng sức được, nhưng lại giúp chồng bằng ý chí thanh cao. Lời nói có chánh ngôn giúp chồng an dị, lời nói chánh hành giúp chồng định lý, lời nói thông minh giúp chồng kế sách, lời nói thông suốt giúp chồng điều binh, lời nói hạnh đức giúp chồng độ lượng. Giúp chồng lúc tâm trí chẳng an, so dịu được muôn ngàn khó xử. Nhắc chồng trong lúc việc vui, phải coi phòng ly rượu chờ đợi. Khéo một ý cho chồng vượt muôn trở ngại, tỉnh một lời mở cửa được lương tâm. Vợ khôn lấy sự hiểu biết giúp chồng, thì việc thành công có lời mình giúp sức. Vợ ngon không còn phiền não lúc chồng rối trí, đem lời hiền an ủi lúc cô đơn. Cương vị của người phụ nữ không nhỏ ở trong một quốc gia. Đạo hiệp với người phụ nữ trong các nguồn sống. Vì vậy mà người phụ nữ ở địa vị càng cao thì phải nên sáng trí càng giỏi đó con. Xưa nay khách hạng võ coi thường hàng phụ nữ, nhưng ta lại tôn trọng lực đạo của trời. Lấy lời lành chỉ cho con đường minh chánh, lấy công tâm dạy chỗ bảo quốc an dân. Lấy đạo lớn dạy cho con chỗ thông suốt cõi người. Người phụ nữ các con cũng tu thành tiên đắc đạo. Người phụ nữ cũng có đủ nhân quyền để phục vụ quốc gia. Chức năng của người phụ nữ là mẹ, đức hạnh của người phụ nữ làm vợ, nhân đạo của người phụ nữ làm con, tình yêu của người phụ nữ là tôn trọng. Có tôn trọng mới có nhân quyền của người phụ nữ đó con. Người phụ nữ cũng từng làm nên lịch sử. Người phụ nữ cũng thành người hiền phụ. Người phụ nữ cũng là người mẹ hiền nuôi nấng con thơ. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi. Nam mô A Di Đà Phật. Cho nên người phụ nữ càng cao danh vọng thì càng chú trọng vào đạo sự thế càng nhiều. Lấy đạo sự thế cho quốc gia, nhà nhà an trị. Lấy đạo sự thế với người trên cho đúng cương vị. Lấy đạo sự thế cho hạ quan tỏ sáng đức năng. Học một lý cho minh muôn ngàn định lý. Học một nhân cho tỏ sáng đức nhân luân.
học văn chương phá hết các lý rừng, người phụ nữ chánh hưng hồn nước mẹ. Học cho sự văn minh càng tươi trẻ, học cho thanh khuôn phép quốc gia, học cho thông đức nhi nữ thái hòa, học cho đạo minh sa tiến đức. Ho nhờ hương vườn hồng thông phức, đạo nhờ hưng phục sức anh tài. Đêm chí hiền phụ nữ chung xây, tài an định thua gì nam trí tệ. Biết bao thục nữ tu thành đạo tiên gia, biết bao thục nữ làm sáng sử nước nhà, biết bao thục nữ giúp chồng làm nên đại nghĩa. Lạy thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam mô A Di Đà Phật. Cái nhân nguồn ăn chỉ giúp cho chồng, cái đức cái hạnh giúp cho xã hội. Cái mực thước sẽ làm nên việc lớn, có mực thước chính trang được đạo lớn, có lòng nhân hòa giải được oán thù, có đức hạnh người người cầu học, là con làm sáng đức mẹ trong đời. Lấy trí tu thăng huệ giác khai mở, lấy đức tu nhân độ lượng mở ra, lấy đạo tu thăng tắc thành tiên đạo. Hãy mở tâm đạo diệt con ma dị kỷ, hãy mở lòng nhân diệt loài mơ mị, rửa sạch tam hồn tình lý khai minh. Sự thế chí nhân là trí tuệ của người phụ nữ, sự đạo chí lành là đức năng của người phụ nữ. Có được trí tuệ đức năng thì bảo tồn danh dự. Vinh thăng dự lắm điều hay, học thành phụ nữ đời này cao minh. Tròn nhân tròn hiếu trọng tình, cao minh đến mức dưỡng sinh bao tầng. Định một lý con tường thông dạng thế, an nội tâm hạnh phúc gia đình. Lý công minh khai bầu khí hóa, đạo phụ nữ quân bình đắc được lòng nhân. Chức con người trên phải lập nền rộng lớn, chứa hết cái khối đời động loạn cô đơn. Đức con người trên là học cho thông suốt, mưu tính đủ đầy, hóa giải lòng nhân. Muốn học tha nhân trước phải biết tha mình, muốn học độ nhân chân lý phải khai minh. Cây đèn trên sáng xuống, chỉ sợ nó tối ở trên. Vì vậy các con tu cho mình đủ đức hạnh, thì mới dạy cho người được minh chánh. Đức của con người có đầy, thì mới ban ra cho cả. Đạo của con người có sáng, mới đủ trí tuệ hiệp hoằng. Như người mẹ thương con mà chịu đựng, tuy không nói nên lời, vẫn hữu ích cho con. Như bà chị gánh gồng cho tất cả, để đàn em gánh vác một học hành. Trời sáng nên thâu khí hiền đắc đạo, mẹ nành nên độ nhi nữ thanh cao. Nhi nữ đứng trên người phải tỏ ngời ánh đạo, nhi nữ cao thượng phải có đủ đức để bao dung. Đức rộng như hư không, chứa hoài mà không động. Nhân như biển lớn, chứa mãi không đầy. Tình lý dựng xây, người nhi nữ lớn mạnh. Có tình yêu lớn mạnh mới đứng trên người khai chánh đức cho cả non sông. Lạy thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam mô A Di Đà Phật. Hãy sáng soi chung bầu trời sáng lạ, đêm đức hạnh ra đời con thức cả quần tho. Lập chí lớn để đứng trên người thiên hạ, lập đức lớn để vững đạo giữ sơn hà. Nước mát soi dịu lòng thiên hạ, nước bình yên định trí thanh ba. Tài của nhu hiền trở thành một phép lạ, đức của nhu hòa sưởi ấm cả anh hùng. Lấy khung phép cho con làm nền xã tắc, học liêm trinh con giữ đức cho chồng. Như con thuyền lái giữa dòng sông, người khéo lái không tông vào bờ cạn.
Người có đạo lòng nhân nên kết bạn, để học điều định huệ chí tung mây. Đêm tình thương bủa khắp đời này, cho ấm dạ hàng thượng lưu nữ học. Mượn lời nói nêu cao thanh sử học, trí độ phi thường thiên hạ nghiêng mình. Tỉnh lời lành cho lý cao minh, đó là pháp đạo nhân sự thế. Đêm thanh tịnh con học kinh thượng đế, lời mẫu ban tỏ sáng đức diêu trì, để cho con thành những bậc mẫu nghi, học chánh lý cho sơn hà vững mạnh. Lấy độ lượng cho lòng mình minh chánh, hiệp nhân tài thành những ánh sao danh. Đêm tinh lòng nhìn đất sáng của trăng, con của mẹ tái sanh đời hậu thế. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Mẹ dạy tiếp về trách nhiệm của người phụ nữ. Trách nhiệm của người phụ nữ rất cao trong một quốc gia. Dạy cho con để hiền nhu thấu lý, đỡ cho chồng lúc khó của núi sông. Dạy cho con để thành người bảo quốc, dưỡng đức cho chồng yên định quốc gia. Cây đắng nuốt trôi để đức mình lớn mạnh, dạy kinh nghiệm ra đời cho đứa hậu sinh. Có chồng giống lành mới ho trổ thiên thanh, có chồng giống nhân ngàn năm mới hạnh phúc. Đó là đạo người phụ nữ tiến đức tu thăng, đó là đạo người trên dưỡng đến tinh thần, đó là cách chồng nhân trong đại chúng. Mẹ hiền thảo con thơ theo cầu học, mẹ học mình con trẻ lại kính yêu. Mẹ nuông chiều con học chỗ ngoan hiền, mẹ tu dưỡng đàn con được chánh đức. Có phải làm một thời mà tiết hạnh tỏ ngàn thu, có phải tu một lúc người nhờ đức sáng thánh nhân. Người phụ nữ ti nhu mà có đầy chí dũng, mỗi lần sanh là một lần nhất sanh thập tử, vậy mà dũng để gieo dốc truyền đời. Nếu người phụ nữ sợ thì lấy đâu để sanh quá, cái dũng vô cùng chấp nhận nó sẽ qua. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Người có thân cũng nhờ phụ nữ sanh dưỡng, có đạo làm người cũng nhờ tình mẹ nắng nuôi. Vì vậy đức của người phụ nữ rất là cao thượng, bởi kẻ vô tình mới không thấy chỗ bao la. Nương ánh từ quan con hòa trong lòng mẹ, khai đức thiện từ con chí nguyện tu thanh. Hạnh đức tốt nối duyên lành trong thiên hạ, đạo hiếu từ con chính đức tiên gia. Mẹ sanh con và sanh linh hồn thiên hạ, mẹ gieo giống lành con đức tốt độ tha. Biết việc khó đức cao vững chãi, biết được mình trở lại các cung tiên. Các con là linh hồn của Phật mẫu ban hóa, các con là hoa đức hạnh của lòng trời. Các con là các vì sao chiếu trong vũ trụ, các con là con thiền độ khắp tam thiên. Hãy thay mẹ làm đức năng phụ nữ, hãy an mình cho thiên địa định minh. Hãy tô thêm màu thiên thanh trí tệ, minh định lòng thoát các dòng mê. Để bồ đề sanh tâm các con nhận lấy, giác ngộ tri tâm tiên thể tiên gia. Trái ngọc cây ngà thân vàng thay kim khuyết, cam lộ nơi lòng rèn luyện để thành nhân. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Tiếp tục mẹ dạy cái đạo cao quý của người phụ nữ. Đứng dưới sương đêm chờ chồng ngoài chiến địa, gió lạnh không màng để chờ bậc trượng phu. Đan chiếc áo len cho chồng ấm dạ, lúc đông hàng giá rét phong ba. Làm không tính công chỉ mong người đẹp dạ, không nói ra lời cho cả một tâm hồn. Săn sóc đàn con để
cho chồng an nghỉ, làm vừa lòng chồng trong đạo gia thê. Biết chia lúc chồng buồn tâm rối trí, biết so dịu tánh chồng cho hợp lý, biết lấy đại nghĩa khuyên chồng chánh đức tu thăng, biết tu dưỡng cho mình thành người mẫu mực, biết an ủi cho chồng lúc biến loạn thời, biết nấu món ăn cho chồng con vui dạ, biết nhịn để phòng tâm loạn thần mê. Dù xa chồng vẫn giữ đức chung chánh, vì yêu con nên khổ nhọc gánh gồng, không muốn nói lời hơn để giữ tiết độ, không muốn tranh lời để gia đạo sống vui. Cái cao quý trong mỗi người đều có, cái hy sinh trong mỗi gia đạo đều nhân. Cho nên bậc trượng phu phải xét cho kỹ, nghĩ cho cùng cậu cái nhân của hàng phụ nữ đạo gia. Lạy thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Phụ nữ các con sanh ra là để cao quý với đời, cho nên trời giao thiên chức làm mẹ, trời mới dạy thiên chức làm vợ. Khi tu thăng tề gia đầy đủ trí hiền, thì trời lại dạy cho cái đạo phò chồng để bình trong thiên hạ. Nếu người phụ nữ không cao quý, thì xưa nay không có những bậc công chúa hoàng hậu chăm sóc quốc gia. Nếu phụ nữ không đủ trí tuệ, thì làm sao có những bậc anh tài, cũng từ phụ nữ sanh ra để làm nên đại nghĩa cho xã hội. Cho nên người phụ nữ các con rất cao quý, tại chưa học tới chỗ như bậc nhân tài, chứ họ cũng là bậc quần tho sức chúng. Cái trí của người phụ nữ không bằng bậc thiên tài, nhưng cái đức năng của họ lớn lắm. Cái đức năng làm mẹ, cái đức ngôn làm người, cái đức hạnh để làm nhân, cái đức công bình để xử thế, cái cao quý tuyệt vời mà nhiều quốc gia đã hưởng hồng ân thạnh trì. Lạy thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Sự khôn ngoan của người phụ nữ, khéo nấu món ăn cho chồng con vui dạ, khéo trong lời nói để xóa thù thành bạn, khéo âu yếm lời nói mà mềm lòng hàng võ tướng. Cái khôn ngoan nên việc nước yên được việc nhà, cái khéo léo làm hòa bình cho tất cả. Hạnh như Quan Âm, người người cầu học, tế thế độ đời không đòi hỏi trả công. Dùng một bài kinh thánh cúng chúng cúi đầu, dùng mọi sự khôn khéo để đi cứu khổ. Lời chánh đức quỷ thần còn xuôi thần, đạo thánh chánh nhân còn phục chí anh hùng. Người nghe qua như tỏ sáng đức đại đồng, kẻ tịnh lý như uống dòng cam lộ. Biển Nam Hải dùng thần thông cứu độ, tỉnh lòng mê giác ngộ đứa hai lòng. Sắc thái đẹp như hòn ngọc ngự biển Đông, lòng lại vì trách nhiệm cứu dân độ thế. Xưa kia cũng hàng nhi nữ ở trong trời đất, cũng ăn sống như đời nhờ khôn khéo tu thăng. Sống không thẹn với bậc anh hùng vĩ nhân tế thế, lòng không thẹn với đất trời hành đạo trợ dân. Có phải nhi nữ đã tu chính nhân mà cao cả, có phải học đạo chánh hành sáng tở trăng thu. Lạy thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Khuôn mật thước đức Quan Âm học cả, trí tuệ ngọc trời ai so được đạo đức cao thanh. Người xuất thân từ thân phàm để tu sức chúng, người cũng làm sáng đức cho cả phụ nữ thế gian. Cảnh khổ trao qua dùng khôn ngoan vượt cả, trái ngang dòng đời độ lượng để đi qua. Lòng nhờ chánh, tâm thành tu đắc pháp, hạnh nhờ thanh, lọc sạch cả biển trần. Vượt khỏi nguồn mê trở về bờ giác, vào thế thanh lòng nên đắc thánh tâm.
trí tuệ có cao thanh, người phụ nữ tiến đức, độ lượng có hải hà mới thành bậc chân nhân. Cái trí lớn người phụ nữ có cả, đạo đức lành người phụ nữ học thông. Không một lời nói tỉnh được đạo đại từ, ngon việc đức cho mình giải thoát. Dòng đời tranh đoạt, ta lại vượt mê, cảnh đời gia thê ta tu chánh đức, thì sợ gì không đạt chỗ quyền linh. Đức cao một lý giữa hư không, người phụ nữ biết khai hóa. Đạo cao một tình trong thiên địa, người phụ nữ tu dưỡng lại chính kinh. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi. Nam mô A Di Đà Phật. Không thanh tịnh mới thấy dòng đời quẩn khúc, ngon đạo lành mới tỏ chỗ khúc mắc của chân linh. Bồ Tát khôn đạo nên vào đời không đọa, tiên khôn tu nên thoát biển mê đồ. Phật khôn học nên qua dòng nghiệp chướng, thằng khôn ngon tu trung nghĩa làm người. Khéo nói làm an lòng phu tướng, khôn hành mới đạt đạo cao thanh. Khéo thâu xếp mọi việc được trật tự, khôn vào đời không bị lạc dòng mê. Khéo ăn để giữ cho ngày kế tiếp, khôn tu nên thâu được linh tánh của trời. Dù đạo pháp có đầy, không biết khôn giữ sẽ mắc. Dù thông suốt lý trời, không khéo nói sẽ đụng chạm đến tha nhân. Cái khéo của phụ nữ nhân như hoa trong vườn cỏ dại. Hoa vẫn là hoa, còn cỏ dại giá trị có khác nhau. Như cây huế mọc giữa rừng tràm, mà quế lại thơm xa muôn dặm. Người phụ nữ vào đời không khác, chỉ thanh tịnh chính mình thì tu chính đức nhân. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi. Nam mô A Di Đà Phật. Mẹ dạy tiếp cái chung trinh của người phụ nữ, lấy thiết hạnh để đo lòng hàng phụ nữ, lấy tiết trinh để thi phẩm quần tho. Như Quan Âm thị kính vào chùa tu niệm, cho đến nhận con của người để đức hiếu sinh. Phật thấy hạnh còn nghiêng mình đến rước, tha nhân còn học gương tiết độ cao vời. Có những cảnh nghẹn lời mà không nói được, có những khúc quanh co mà không giải được. Hãy để nước trôi ra sông ngòi biển lớn, hãy dịu tấm lòng để đức lớn cao minh. Loài ho có sức mạnh họ thường trồng trên tiết giá, loài linh dược cứu đời hay mọc trên chốn rừng quang. Còn người đàn bà đức hạnh lại nhẫn muôn ngàn thứ khổ để luyện mình thành đạo đức nhân của hàng phụ nữ. Có viên ngọc quý nào không mài mà nó lại tự sáng, có hạnh cao quý nào không khổ nạn mà đủ đức hiếu sinh. Ta có hiểu chỗ này để chấp nhận thành nhân đắc đạo. Đó vậy các con, trời luyện hàng chí nhân thục nữ nên tịnh thế, trời dạy đạo nhân hiền cho thục nữ thành tiên. Có vị tiên cô nào giữa trời mà không cao đẹp, cũng nhờ hạnh quý một thời mà đạo cao thanh, có nhờ công tu chính mà thành chánh quả. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi. Nam mô A Di Đà Phật. Ai bảo hàng thục nữ không có ân tình lớn, ta bảo họ là hàng chính đức tu thăng. Như hạt sương đêm còn lập hạnh ban xuống, cho hoa lá hưởng lành từ đó khai sanh. Cái trung trinh của hàng phụ nữ là tiết độ giữa đời cho mình trung chánh, hòa cảm với người cho mưa thần gió hòa, tiến đức cho mình bằng vào đời nhẫn nhịn, khai hóa cho đời bằng phẩm hạnh cao thanh. Người không thấy có trời cao minh chứng, người không nhận có đắc mẹ ban ăn. Người không đồng ta học theo gương thánh, hữu đắc chí dĩ nhân cộng chi, bất đắc chí độc hành kỳ đạo. Như Quan Âm xưa nay tu thăng
cả cha mẹ triều thần đều ngăn cản sự tiến đức của người, nhưng khi đắc thành chánh quả lại cứu độ cho cả nhân loại và gia đình siêu thoát. Kẻ mê cho người con gái đi tu là sai, người giác lại hoan nghênh trước công đạo. Không có bậc chí nhân nào ra đời mà không bị khảo đảo để trưởng thành, thấy rõ dục vọng của thế gian. Họ vì dục vọng nên che khuất tình lý, ta sáng trí tuệ thấy chánh nghĩa hành theo. Họ bị kiếm tiền làm phá lấp trí tuệ, ta thấu ngộ cội nguồn tỉnh đức hành tu. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Thường trong đời kẻ ngu khoe mình là trí, chớ luật giác mê họ chưa thấu chân ngã tận tường. Ta vì thấy họ còn mê, vì thương mà tha thứ. Có làm được như vậy mới cao hạnh đức trung trinh của hàng phụ nữ đó các con. Muốn đức trung trinh phải thấu tình, trung là mật thước của thần minh, trinh là đức hạnh lòng tiết độ, có giữ cao thanh mới thái bình. Đức hạnh do hành để tỏ thông, dùng gươm trí tệ cắt ba lòng, thanh trên lọc dưới bình tâm thức, mới để ngàn thu tiết độ sinh. Đứng vững trần gian tỏ lý hồng, lập nền chánh đức của hóa công. Ngàn xưa trinh nữ còn tỏ sáng, phò trợ anh tài đời hậu hấn. Muốn đạo đắc thành nhân chí thánh, luyện cho tỏ sáng khí âm lành. Thần phong mỹ quá nay khôi phục, rạng sự nước nhà con giúp công. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Cái đẹp của người phụ nữ. Ho nhờ sắc khoe màu trong vũ trụ, đạo nhờ hương thơm khắp ngũ châu. Sắc như nàng kiều còn ngang trái giữa đời, hạnh như thị kính mới thoát dòng tứ khổ. Tây thi khóc càng đẹp cho mềm lòng quân tử, Quan Âm khóc cho hàng em chị chưa thoát lòng mê. Sắc có đẹp một thời cũng tàn úa, hương có thơm một lát cũng mất mùi. Hoa có thanh cũng vùi trốn dòng đời, có chi lạ trong đời người con gái. Chỉ có loài ho sen không mùi nên không nhiễm, chỉ có tiết liên hoa mới không ngã trước đông hàng. Chỉ có loài ho đức hạnh mới muôn đời không héo, chỉ có ho tiên tử mới thoát khỏi mùi trần. Dù nước lục có ngã dòng lớn mạnh, mà các bèo con còn biết kết thành ho. Huống chi người phụ nữ thước tha, không si cạn nghĩ cùng nguồn chân lý. Các con nên nhớ, cái nết đánh chết cái đẹp, cái đức khai sáng chính thân. Như ngọc chân công chúa cống hồ qua nước chim, để cho quốc gia mở mang bờ cõi. Như Tây Thi vì quốc hiến mình, để cho quốc gia khôi phục sơn hà kết giao bằng hữu. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Như Nguyệt Nga thủ tiết thời chồng giữa tịnh cốc tu thân, chờ ngày tương ngộ với dân tiên. Như Trưng Vương chị em vì nghiệp cả, để giữ cơ đồ cho đắc tổ ông cha. Những loài ho này muôn đời không héo, thông cho đời hậu sử để học theo. Như Quan Âm tu hoài không mỏi, để chánh đức cho hàng phụ nữ ở trời cao. Nhân con trồng một lúc mà thanh sử muôn đời, người tu lập đức sáng tỏ đắc trời hàng nhi nữ. Cái đẹp của hàng phụ nữ như vầng thượng nguyệt, sáng cả đất trời cho nhân loại soi chung. Có kẻ đi hái hoa mà bảo tầm được hàng chung thủy, ta trả lời rằng họ tinh khuyết khó tầm ra. Cái viên ngọc thanh cao không ai để ngồi đồng trống,
Cái con người cao thượng, tiền bạc nó khó mua. Nếu lấy công danh mà mời nó cho kẻ đến là bất tài. Nếu lấy lợi lộc mà mua nó cho kẻ yếu là vô dụng. Chỉ có lấy đức năng mà cảm hóa nó, chỉ có lấy trí tuệ mới hiệp được nó, chỉ có lấy lòng nhân nó mới theo về, vì nó chỉ thua mặt trời, mặt trăng, chớ hàng tinh tú khó mà sánh kịp. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Nhìn nó như quê mùa mà đầy đức sáng, nhìn nó như vầng trăng mà đầy trí huệ. Cặp mắt của kẻ thường tình khó biết được vật quý thanh cao. Nó ẩn như vầng mây để che chính thể, nó yên như vùng biển lớn để ẩn mình, nó yên như vũ trụ rộng lớn bao la. Nó hò như gió nhẹ mang hương đạo thôn xa, nó xuất hiện như tròn đầy đức tánh. Ho nho nhỏ trong trần khó sánh chí thanh cao, bậc thường nhân theo học để tiến đức, nên ta bảo nó ở trần mà tư dục cháy khô. Cái đẹp lớn người phụ nữ nào cũng có, gương hạnh lớn người phụ nữ đã góp công. Xét đó khai thông để học gương đạo lớn, tỉnh lòng trần đừng xôm nhẹ phụ nữ phương Đông. Nước Yên phụ nữ từng khuyên chồng làm nên đạo nghĩa, nhà An phụ nữ biết tu chính gia can. Vậy thì có loài ho nào đẹp bằng ho đức hạnh, có khí tiết nào bằng người phụ nữ biết đạo tu thân. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Vai trò của người phụ nữ. Nước tinh khiết nhờ lọc mà trong, vai trò của người phụ nữ rất lớn. Nếu đêm không có mặt trăng thì trời không sáng, thì biết lấy ai làm bạn với cỏ cây. Hồ nằm yên để chờ trăng thu chiếu xuống, nước được hữu tình cũng nhờ trăng kết bạn. Thiên hạ được đèn lớn cũng nhờ trăng chiếu xuống. Trăng là tánh thủy nên tưới mát lòng nhân, trăng là thủy đức nên dịu được đêm dài, trăng là bạn lành dạng vật kết lý. Người được yêu nên nhìn trăng mà thề hẹn, người được ăn tình cũng tâm sự dưới trăng. Tuy trăng đức lớn không nói với ai một lời, mà người lấy lòng tin mà hứa hẹn hương thề. Kẻ thấy ánh trăng lại phú thi ca hát, người nhìn trăng mà tả cảnh làm thơ. Có phải chỉ có sáng một đức giữa trời mà soi tỏ được nhân tình thế thái. Trăng soi chung cho người không kể dại, nhân vật cũng đồng thảo mộc cũng an. Trăng yên lặng mà bạc bàn cùng khách đạo, trăng không tình mà chứa cả một khối tình. Còn người phụ nữ phải biết vai trò của chính mình mà học đức tánh của trăng cao thượng. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Trăng yêu thiên nhiên mà không thương không ghét, sáng rộng hữu tình cho nhân loại hóa sinh. Có những nhà thơ đem trăng đi bán, nhưng có ai bán được thiên tình thanh khiết cao minh. Trăng bảo ta đi sáng bừng rồi khuyết, khuyết rồi lại tròn là chỉ cho đời. Như bốn mùa xuân xanh hạ trưởng, như thu tặng đông tàn rồi lại xuân sang. Mùa nào cũng có sự tứ đức của quá xanh, tại người mê chỉ có yêu cái một mùa xuân mà không yêu đến mùa khác, cho lòng nhân mở rộng. Như trời ban sắc cho phụ nữ đức hạnh, ban tình yêu cho phụ nữ để trung tính, ban hương vị cho phụ nữ thơm xa, ban chinh tiết cho phụ nữ trong sạch, ban thiên chức cho phụ nữ làm mẹ, ban hạnh phúc cho phụ nữ làm vợ, ban chức năng cho phụ nữ giữ đạo, ban chánh tâm cho phụ nữ tu chính, ban lòng nhân cho phụ nữ độ lượng, ban thành lòng cho phụ nữ kiên cố, ban đạo tâm cho phụ nữ tu trì, ban đạo đức cho phụ nữ xử thế. Còn hàng yếu đuối, người làm biếng
không học bỏ qua, kẻ bướng bỉnh không nghe lời đạo đức, người ướng ngạnh không biết kết lý tu thanh, đến khi làm ẩu yêu càng ngã đổ, thì bảo sao ông trời không ban xuống lòng nhân. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Trời bảo ta như trăng cho con tất cả, tại vì con không chịu học để lập thân. Như người chưa biết đi buôn lại muốn làm giàu lớn, như con gái mới vào đời lại đòi cưới được bậc chí nhân. Lỗi không phải tại trăng không chiếu cho đời sự sáng, mà bởi ở chính hành chưa biết căn bản mà đòi chỗ vọng tâm. Không có ai chưa học xong lớp 1 mà thi đại học, không có trường đạo nào lại dạy ngược thế gian. Như đứa bé mới lên 3 mà đòi làm chủ thiên hạ, như mới học vỡ lòng lại đòi thành một. Đời thường bị lòng dục vọng đòi hỏi vô lý, không lẽ đức sáng như trời mà vị kỷ hay sao? Người có tu chính nhân thì đạo phu thê mới hòa hiệp, người có học chánh hành mới làm được việc tư công. Không có vị Phật nào mới tu mà về ngôi niết bàn hưởng quả vị. Không có vị tiên nào mới tu mà có đủ thần thông. Không có người con gái nào mới lấy chồng mà có đủ kinh nghiệm tạo nền hạnh phúc. Vậy hạnh phúc ở đâu hỡi các con? Hạnh phúc ở trong cái học của chính hành, hạnh phúc ở trong sự kinh nghiệm của vững chãi, hạnh phúc ở trong tu chính thăng tâm, hạnh phúc ở trong ngôn từ đức hạnh, hạnh phúc ở trong nhịn nhục rèn mình, hạnh phúc ở trong trí thiền khai định. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Con tấn mã giỏi là nhờ luyện ở xa trường, con người còn chức năng nhờ học để ngộ. Như người phụ nữ mới lập gia đình mà đòi hỏi người chồng phải làm cho mình tất cả, thì vô tình chôn mất cái chức năng của người phụ nữ mà trời đã phú cho. Đạo đức sáng nhờ thanh lòng tìm hợp, lý cao thanh nhờ hạnh quý của đức năng, nhờ có làm được mật thước mới đúng vai trò của người phụ nữ các con. Cây trổ lộc nhờ khí xuân tô thắm, cây trưởng thành nhờ nắng hạ tô thêm. Đạo chỉ nhường, đạo em nhịn sáng lên, công dung hạnh đẹp lòng người chân chánh. Rèn nhân cách là khuôn tình trong thành thật, học luyện mình cho thấm chí cao minh. Mỗi đức năng phải xử trí công bằng, người mến đức ta bủa nhân đi cùng khắp. Khó biết nhịn tu rèn trong cái khó, thiếu biết an để không rối bởi tâm ma. Nhu biết thông cảm đức để hiền hòa, yêu biết dụng tình yêu trong thông suốt. Cầm ngòi bút diệt phê theo ánh đúc, chí quang minh theo đó hiệp về. Đạo trong người, đạo trong mỗi gia thê, con tròn đức người nhân ra phò trợ. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Phụ nữ giới trí thức, người phụ nữ học để làm sáng trí tệ, học để xử thế dịu dàng, học để kiến thức được mở mang, học để văn minh tâm thức, học để phụng sự tổ quốc, học để kiến trúc gia đình, học để làm nên lịch sử, học để xóa bỏ đồ trị, học để tâm trang phú quý. Trí được sáng thì biết cải cách đời sống, trí được minh thì tỏ ngộ quyền cơ, trí được lành thì khai thông giáo lý, trí được thức thì giác ngộ chân đạo. Phụ nữ trí thanh hòa cảm pháp giới, phụ nữ trí thanh đạo đức hóa khai, phụ nữ trí lành an nhiên tự tại, phụ nữ trí quảng đại giáo pháp độ tha. Đạo có tam gia, phụ nữ ba thời kỳ hiệp lấy, đức hạnh nhún nhường quy kính người thương. Trí của phụ nữ tu dưỡng cho tâm hồn vững trải, đạo của giới phụ nữ trí tệ minh định cao thanh.
lấy đức tha độ để mềm lòng người trung nghĩa, lấy lòng nhân khiến dỗ cho bá tánh an tâm. Trí hải có thâm sâu lòng người, noi mật thước, xử nhân ngôn hạnh, đức trọng người theo. Như cái đèn trời, giới trí tệ tự khiêu, cho thắp sáng chân lòng hàng nữ đức. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Cái hò ái của người phụ nữ. Dây ái cảm làm mềm lòng quân tử, lời nhu hò vui dạ khách anh hùng. Dây ái tình chôn chân hàng nghi nữ, khách má hồng lặng đặng giữa chợ đời. Biết bao kẻ vì ái mà sa ngã, biết bao người vì yêu mà vấp phải. On trái trần tình vướng bận gia can, hò ái lớn mà khiêm cung đức hạnh, khai sáng cho mình hòa cảm với người. Thanh tịnh lòng mơ trần đời khó giải, đêm trí thanh tịnh về nơi chỗ cao thanh. Hò ái với thiên nhiên như nhà thơ tao nhã, tích cảnh sanh tình viết lại các cảnh đào nguyên. Như cõi bồng lai thiên thanh thị tú, vũ trụ tiên thần hò ái thảnh thơi. Gió cuốn mây trôi lòng vô tư, đạt tịnh hóa giải lòng trần nhẹ gót tiên gia. Vui để hát ca trong một khung tình lý, lòng nhẹ nhàng thoát kiếp trần mê. Ta lại ca gian giữa trời không vô tận, như tiếng nhạc gieo hòa giữa cánh thiên không. Tiên đến hòa ái đưa người về đường xưa lối cũ, chỉ chỗ cội nguồn tỏ sáng dương quang. Như một ánh sáng chiếu vào lòng muôn vạn, như một cảm tính thoát cả thế gian. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Cái ái lớn nó không vụng về mà lại hò cảm, như khách luyện đạo thấy lòng du dương thoát tục, như cảm nhận lại tình yêu từ nguyên thủy, như thanh tịnh vào lòng tỏ sáng khắp hư không. Cảm theo mây đạp trên nền tuyết trắng, ban theo gió phượng phất hương trầm. Ta lại ngắm nhìn thiên nhiên cao cả, ta lại đón chào bạn quý tiên gia. Thức trắng canh thâu luyện mình không thấy mỏi, tiên nữ đây rồi con là bản nhất nguyên. Đến đây nhi nữ thấy mình là tiên bị đỏ, nay mới biết đường về cảnh cũ đào nguyên. Nhi nữ sẽ thức mình khóc ò và xin nhận, cảm ơn thầy ơn mẹ độ thành công. Là tiên nữ mê đời nên bị đỏ, là hiền nhi nữ của cõi đào nguyên. Hò ái lớn trong lời thơ vịnh phú, nó nhẹ tâm hồn như đóa hoa sen. Biết được mà xưa ra là đời không ô nhiễm, để tấm lòng thiên lý đi độ chúng sanh. Khi độ được mình về thiên tiên thanh tịnh, nhờ vào thắt tham thiền mà tỏ ngộ căn thiên. Sống giữa đời văn minh bận rộn, vậy mà chân sư dẫn đến độ cho. Phước các con còn nên căn thiên hiển lộ, số các con còn dài nên tiên thể hiện thăng. Tỏ ngộ giữa trần phi người mê đầy dẫy, thấu lộ thiên tình hò cảm siêu nhiên. Lạy thầy chúa tể càn khôn, lạy mẹ đại từ đại bi, Nam mô A Di Đà Phật. Cái bao dung của người phụ nữ, ích kỷ cháy khô từ ngày ngộ đạo, nó đổi lại tấm lòng quảng đại bao dung. Nó rộng như bầu trời lớn rộng hư không, nó trống rộng như không khí giữa trời cao rộng. Nó vô tư như mình còn tấm bé hồn nhiên, nó nhẹ lòng như giọt sương khuya thấm mát. Phơi phới hồn thơ tả muôn ngàn bản nhạc,
thơ thới lòng thiền như khúc hát thần tiên. An trong cái siêu nhiên hòa cảm, như tiên nữ giữa trời thanh thản vô tư. Có như vậy lòng con mới thấy bao dung. Như người thông minh mà dạy đàn em nhỏ, như một chị hiền săn sóc đứa em thương, như một đó hướng dương khoe mình trong buổi sáng, như cánh mai về thụ hưởng một mùa xuân. Trí tuệ con sáng bừng, thông xa biết rộng, ánh huệ con tỏ bừng, ngọn đuốc Như Lai. Như muốn nói với lòng trời thiên cao cả, như lại khóc mừng và chẳng thốt ra lời. Ngày xưa con chỉ yêu người con ưa thích, nay con lại yêu tất cả nhân loại chúng sanh. Có phải nhờ bao dung mà lòng con giác ngộ? Có phải con yêu lớn nên tâm thức quân bình? Nhi nữ đời nay, con vào đời biết bao là khổ, làm vợ, làm mẹ nhiều cảnh xé lòng, phục vụ cho chồng mà họ không thấy đủ. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Bởi họ hẹp hòi, sao đáp đủ tình yêu? Nhờ con ngộ Thầy mà dưỡng tu đạt đạo, nên mở tấm lòng từ độ lượng bao dung. Nên tha cho kẻ yếu với ung dung nâng đỡ, nên tha người phạm lỗi để thức tỉnh dòng mê. Nên đem chân lý Bồ Đề cho người giác ngộ, nên thương hết cõi trần ô trượt không chê. Là cô gái quê ra miền thành thị, là dòng thiên lý đón nhận thanh cao. Đã tỉnh đời mê, bao dung cho cả, hiểu đến cội nguồn và nhận lại tiên gia. Bao dung để hóa giải nỗi lòng phiền, bao dung để được làm thần tiên, bao dung để tình bao la như biển, bao dung để vào các cảnh cung tiên. Có được bao dung lòng mới dứt quan trái, có được bao dung cõi tiên thần sống lại, có được bao dung mới thanh tịnh độ đời. Có được bao dung tình con mới lớn rộng. Bao dung là sự sống của thần tiên, bao dung là ân tình của khách đạo, bao dung là trí sáng huệ khai, bao dung để thành chân nhân thánh nữ. Có bao dung thì tình lý hiệp nhân thân, có trí độ người thiên hạ quý kính, có tu dưỡng đạo lớn mới hiệp về, có thương người chân dung mới thanh nhã. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Độ lượng của người phụ nữ. Khi con chưa giác, mong người tận độ, khi con giác rồi tỉnh ngộ cho người mê. Các con yêu chồng nên không chấp lúc chồng say, các con yêu con nên không chấp lúc con dại. Các con lấy độ lượng mà hậu đãi cho nhau, các con chờ người biết mà ban trở lại. Tấm áo bận giữa đời có khi còn bị rách, huống chi gia đình không chuyện trái ngang. Những cảnh éo le con nuốt trôi là độ lượng, nhẫn nhẫn qua ngày nó tự trôi đi. Thời gian sẽ xóa sự ăn quán của trường đời, thời gian là liều thuốc để hàn gắn. Liều thuốc đắng sẽ trị lành các bệnh, sự cây chua dạy con để thành nhân. Ai đã thành công mà không qua bao lần ẩn nhẫn, ai đã thành nhân cũng nhờ độ lượng dạy nên. Người phụ nữ nhờ độ lượng để trưởng thành, người phụ nữ độ lượng để thành công. Biển lớn nhờ độ lượng mà lọc hai dòng trong đục, đạo lớn nhờ độ lượng mà độ hết quỷ thần, tình yêu lớn nhờ độ lượng mà giữ bền hạnh phúc. Người độ lượng nhờ sức bền vững, người có độ lượng nhờ nhân rộng lớn, người có độ lượng nhờ đức kiên nhẫn. Độ lượng đến mức tình cảm vững bền, độ lượng tao nhã giữ yên gia đạo. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật.
Người đứng trên thiên hạ mà độ lượng thiên hạ theo về. Người ở trong thiên hạ mà có độ lượng thì vững mạnh. Người ở dưới thiên hạ có độ lượng thì biết yên phận. Độ lượng cao trí tuệ tuyệt vời, độ lượng sâu thấu hiểu các lý, độ lượng rộng chứa cả sự phải lẫn quấy. Thấy được sự nghịch thận của dòng đời, con mới tỏ chân lý, thấu hiểu các cảnh của lòng người, con mới an để sống. Sống để học một kiếp người đầy hy vọng, sống để an lòng mình các nghịch cảnh trong động, hồi chức trong chân lòng nhờ độ lượng giải thông. Muôn việc trong xã hội đều trái ngược với mình, vạn tình trong nhân loại đều trải qua đau khổ. Nhờ độ lượng mà làm nên tất cả, nhờ kiên nhẫn để nuốt nó trôi. Các con có hiểu thấu tình đời trong muôn mặt thì phải dùng độ lượng để tha nhân. Đời trái con phải độ lượng dung hòa, đời trượt con thanh lòng nhân tặng độ, đời độc con trong pháp môn lọc cả. Hãy đứng vững trong tình yêu cao thượng, lấy lòng từ độ lượng tha nhân. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Cái trí tính của người phụ nữ. Con học để mở trí, trí tỏ thông sự việc. Con tính để thành công trong vinh dự. Người phụ nữ có trí tính, tức có đức nhân nhờ tính để an định. Một lời hứa như trường thành kiên cố, dựng được cơ đồ nhờ trí tính bước vô. Trí nhờ xét đoán muôn ngàn sự việc, tính nhờ tin để tạo lập gia đình. Đức tin của người mẹ hứa một lời, con trẻ yên lòng. Đức tin của người vợ hứa một lời, chồng được yên dạ. Vợ của thiên tử có đức tính, thần dân coi trọng, quân thần yên chí, phu tướng yên ngôi, lăng bang kết nghĩa. Vợ quan phụ mẫu có đức tính, người trên giữ trí trợ duyên, người dưới giữ tính phò trợ, làng nước giữ tính theo về. Con thảo nhờ tính vinh dự. Vợ quan phụ mẫu có đức tính, người trên giữ tính trợ duyên, người dưới giữ tính phò trợ, làng nước giữ tính theo về. Con thảo nhờ tính vinh dự. Vợ của hạ quan có đức tính, khuyên chồng làm nên đại nghĩa, phò nhà dựng nghiệp vinh thăng, làng xã quy thuận lòng nhân. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Quốc gia nhờ đức vững mạnh, vợ của hàng nhân sĩ có đức tính, gương liệt nữ nuôi chồng thành đạt, chí chung nhu thuận đạo gia đình. Nhân tài từ đó được niềm tin, vợ nhà phò chồng làm nên đại nghĩa. Vợ của hiền sĩ có đức tính, trên giữ đạo cho chồng phò nước, giữ yên lòng phu tướng góp công, lấy trung lương tỏ sáng trời đông, lập đức hạnh cho chồng tiến cử. Cho nên đức tính và trí tuệ của hàng phụ nữ xưa nay góp sức cho quốc gia không ít. Các con nên nhớ lấy tính làm tinh dựng nền nhà lớn, lấy đạo phò nhà trí tuệ rộng xa. Gương nữ nô sáng đức thánh tòa, người đức độ giúp chồng yên nước. Lời mực thước tính nhân làm gốc, đạo hạnh nhờ đức tính làm nên. Gái hiền nên giữ móng nền, rạng danh gái Việt sử tên rạng ngời. Chữ trung tính giúp đời thạnh trị, người đủ nhân vượt chỗ thị phi. Đứng trên giữ khối tư nghì, học cho rạng mặt nữ nhi thánh tài. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi, Nam Mô A Di Đà Phật. Cái tha nhân của người phụ nữ, tha người được nên tha dung hòa đạo đức.
thứ được nên dung để độ cho người. Tha là đức độ từ bi của chư Phật. Thứ là cái hạnh khiêm cung lễ nghĩa. Phụ nữ mà biết tha thứ người thì người theo về. Phụ nữ biết ban ơn thì thế gian bình phục. Lấy chí tha người thì chí sáng, lấy tâm tha người thì nhân trị, lấy lễ tha người thì người thuận, lấy nghĩa tha người thì người phò, lấy đạo tha người thì người thành, lấy đức tha người thì người đổi, lấy đạo tâm tha người thì người học tập. Tha người để thắng bản ngã của chính mình, tha người để trau dồi chí dũng của mình, tha người để nâng cao đạo đức của chính mình, tha người để độ lượng đến chỗ cùng tộc. Phật lập dũng tha nên hàng được ma chướng ngại, tiên lập dũng tha người nên tỏ sáng thiên chân, thánh lập hạnh tha người để thái bình trăm họ, đạo lớn tha người mà trăm họ được sống chung. Thứ được bao dung trùm trong thiên hạ, tha được lòng từ giữ đức khiếu sinh, tha được kẻ thức tỉnh quay đầu phục thiện, thứ được kẻ có lỗi tự hối được cải tà quy chánh. Khoan dung đến cùng thế giới, con mẹ một cha. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Người thức đạo thấy con một nhà nên để lòng tha, kẻ giác ngộ thấy em nhỏ cần được sự nâng đỡ. Các con nên nhớ, người thiếu bởi họ thiếu ở tinh thần, kẻ mê bởi vì họ đắm ở sự có thân, người tranh vì họ còn thiếu khung đạo đức, biết được chân lòng lấy để tha. Hơn một lời nói chỉ yếu dần tình bạn, hơn một việc làm chỉ làm ố cho nhau. Tranh một tình yêu chỉ làm mình bé nhỏ, tha hết để trưởng thành hàng thục nữ Nam Bang. Chiến tranh là nghĩa địa của mồ quan vô vị, tranh đấu là chỗ sát phạt lòng nhân, ghen hờn là tâm vị kỷ nhỏ hẹp. Tha được để học sức lớn tha nhân, cho tròn gương tiết hạnh để vào trong hàng thiên sử. Gặp nhân con học để thành thánh nữ, gặp duyên con độ rạng mặt má hồng, gặp tình ta thanh thản tỳ ở cơ duyên, gặp trở ngại ta tha để thoát lòng phỉ kỷ. Tha mới thấy nhi nữ minh tình lý, lớn rộng trong khối tình nhân loại tha nhân. Hơn người về bổn phận không tranh máu huyết, nhịn người nên vinh dự không nên ô nhiễm, an người vì đạo đức chứ không đồng theo, yêu người vì chân lý tô thắm lòng nhân. Có làm được như vậy là nhi nữ thông thiên đạt đạo của Phật mẫu. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Ở tiên giới em ngu chị dạy, chỉ chỗ cao thâm luyện để thông minh. Ở đạo lý em khờ chị dìu dắt, vượt các cảnh hồng trần cảm bẫy trần duyên. Ở chân đạo em mê chị tỉnh, cho em vượt qua nghiệp trần dây bủa ngồi trong. Ở gia đạo em động chị tịnh, tịnh ở tâm hồn cho gia đạo ấm no. Ở lòng đời em loạn chị an, có an được tâm hồn mới sáng mình ở chỗ loạn. Ở tình yêu em mê chị giải, yêu thanh thản không vì tình mà hại chính thân. Duyên định lòng minh tâm tịnh, thì vượt sự phỉnh lừa của khách hồng nhan. Cảnh giới nào cũng có thanh và trượt, lòng nhân nào cũng có thánh và phàm. Tình yêu nào cũng có chân và giả, thấu hiểu chỗ này tâm minh chí sáng đó các con. Yêu vì nhân loại tình rộng cao sang, yêu vì vị kỷ thấp hèn cô động. Vì yêu trong
trong cô động mà họ tranh để yêu, vì họ yêu trong dục vọng mà họ chiếm đoạt để yêu. Càng đi sâu thì càng tan vỡ là vậy. Vì trời đã cho mình thì không ai tranh được. Vô tranh là chân tình, trong sạch để thành công. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Cái nhún nhường của hàng phụ nữ. Chim khôn biết tìm cây lập tổ, người khôn biết phò tá chân quân. Nhường chồng một lời gia đạo được một diễm phúc, nhường con một lời dạy được con ngoan. Nhường bạn một lời được người bạn tốt, nhường quốc gia một lời làng nước thái bình. Chồng biết vợ nhường càng yêu càng quý, con biết mẹ nhường càng học hạnh ngôn. Bạn biết mình nhường kết thăng giao cảm, xã hội biết mình nhường tới lui kết nghĩa tình thâm. Nước đổ xuống một lần chưa đủ thấm đắc, mưa pháp tưới một hồi cây cỏ cũng xanh tươi. Cho nên xưa nay bậc thánh nhân nhường nhau mà thành chánh quả, đủ đức nhân hòa mà thành đại chân nhân. Nhường người là cái chí nhân của hàng đạo đức, nhường là đạo sự thế cho nhân tâm hòa ái. Nhường một là được một lòng nhân hậu, nhường tất cả là không ai thắng nổi lòng nhân. Nhường là phương thuốc định thần tĩnh ý, nhường tạo ra nhân phẩm thanh cao, nhường cho hòa thuận các thiên hạ vui giàu. Nhường là phương cách tạo ra hạnh phúc, nhường là chí dũng của con người tu luyện, nhường là sức sống của tâm hồn đạo đức tế thế an tâm. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô A Di Đà Phật. Phẩm đức càng cao nhìn cho họ thức, lý trí càng mạnh nhường cho họ phục. Đạo lý càng rộng nhường cho họ theo, minh huệ càng cao nhường cho họ luyện. Quốc thái văn hòa nhờ nhường nhịn mà ra. Biển nhường sông dòng trong dòng độc đều nhận cả, núi nhường rừng nên cây sống được trổ cao. Mây nhường gió để chu du khắp thiên hạ, nước nhường mưa nên lên cao bổ xuống. Trăng nhường trời chỉ sáng ở ban đêm, sương nhường tiết nên đêm về ban xuống. Cây cỏ thấm vào nhờ đức tánh thanh cao, sơn nhường thủy nên mạch ngầm thành suối. Thủy nhường sông nên ở chỗ đất thấp, nắng nhường mưa nên rửa bầu vũ trụ. Vợ nhường chồng nên gia đạo được yên vui. Trời lấy nhường nhân loại được dưỡng khí, đất lấy nhường dưỡng cả nhân gian. Đạo lấy nhường cho tam giáo quy gia, cha mẹ lấy nhường cho cháu con thành đạt. Anh chị lấy nhường để dạy em thơ, quốc gia lấy nhường cho lăng bang kết nghĩa. Xã hội lấy nhường cho quốc thái dân bình. Đức của nhường nhìn là sức của trung dũng, nhân của nhường nhịn là trí độ thanh cao. Tình của nhường nhịn lòng nhân có đủ, đã có đủ sợ gì nhi nữ không được thành tiên. Lạy Thầy Chúa Tể Càn Khôn, lạy Mẹ Đại Từ Đại Bi. Nam Mô Di Lạc Dương Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Nam Mô A Di Đà Phật. Kính bái Thầy vô danh Thầy